Hello hello. Trước khi mở mồm ra giới thiệu bất kỳ cái gì, tôi phải thừa nhận đây sẽ là một content mà chúng tôi đắn đo nhiều trước khi làm, vì dễ ăn gạch. Nên ok, hôm nay chúng ta sẽ cùng đi đánh giá những phản diện anime đã để lại nhiều ấn tượng nhất trong làng anime manga. Vâng, phản diện, những kẻ sinh ra để làm khó nhân vật chính. Có những tên trùm sở hữu sức mạnh vô đối, kế hoạch thiên tài, khí chất hắc ám rợn người, và cũng có những thằng ngầu lòi như thần chết, nhưng trí tuệ thì 3 chấm lắm. Khi Butsuji Muzan, con quỷ đầu tiên, tổ sư của mọi loài quỷ, kẻ bất tử, siêu mạnh, đẹp trai lạnh lùng, da trắng môi đỏ như vừa bước ra từ quảng cáo kem trộn, chắc trộn trắng cả não. Tưởng chừng đây sẽ là một phản diện huyền thoại, nắm trong tay vận mệnh của cả thế giới, nhưng đời không như mơ, mà Muzan cũng không như tưởng. Sau tất cả, Muzan chỉ là một ông chú có quyền lực nhưng thiếu kỹ năng sống cả nghìn năm mà không học nổi bài học nào ra hồn. Muzan có thể tạo ra cả một đội quân quỷ siêu năng lực, nhưng lại chẳng biết cách dùng đứa nào cho tử tế. Giao việc như random xổ số kiến thiết. Thằng nào được gọi thì y như rằng được cấp vé khứ hồi về địa phủ. Thằng nào hên còn sống thì cũng chết sặc tiết trong mấy buổi họp nếu chẳng may sếp tổng hôm nay dở hơi. Và đấy, phải nhắc lại là dù đủ sức tạo ra nguyên một đội quân, đã vậy còn có nhiều thằng đệ có máu mặt như Daki, kỹ nữ huyền thoại, đồ ma, đứng đầu một tôn giáo. Nhưng Muzan vẫn giữ cái thói kiêu ngạo kệ mẹ đời và không tận dụng được thằng nào, mà để cả lũ chạy lông nhông không có kế hoạch. Chứ tôi nói thật, nếu lão Muzan thông minh cỡ 1/10 cái độ đẹp trai thì dăm ba cái hoa xanh bỉ ngạn đã tìm thấy từ đời nào đến nào rồi. Chưa kể là còn đủ khả năng làm chủ thế giới bằng tôn giáo, chính trị đủ kiểu. Nhưng lão quyết định chùm chăn đi ngủ chờ trời tối lại rồi đi chiêu chiêu cắn người. Hôm nào xui thì bị cắn lại. Về mặt chiến lược, Muzan cũng xuất sắc trong việc phá hoại đội hình của chính mình. Xây nguyên cái lâu đài vô hạn thành to như Disneyland, có thể dịch chuyển không gian, nhốt địch vào từng tầng một. Tưởng là thiên tài chiến thuật, nhưng anh ngờ mục đích duy nhất của cái lâu đài này là gom hết thuộc hạ lại rồi đưa dần ra làm bao cát cho phe diệt quỷ. Như kiểu chào mừng quý vị đến với game show đập quỷ nguyệt vậy. Tôi mà có sếp như thế này thì tôi thà cắt rẽ còn hơn là chờ để bị sếp bóp. Và rồi đến khi thời khắc sinh tử tới, chùm cuối Muzan đối đầu với Tanjiro. Cả fandom nín thở chờ đợi một cái trận chiến kinh điển giữa hai thế lực đối lập. Nhưng không, bạn nhận được gì? Một cuộc rượt đuổi kéo dài 3 tiếng đồng hồ, trong đó Muzan dùng tất cả sức mạnh bất tử chỉ để chạy quanh như vận động viên điển kinh sợ ánh nắng, gào thét như bà bán cá bị cướp hàng và chết trong tư thế bị mặt trời quay như gà nướng. Kết cục, sau hàng thế kỷ tồn tại, kẻ từng mơ thống trị cả nhân loại bị tiêu diệt bởi ánh nắng mặt trời. Thứ duy nhất hắn không thể khắc phục nổi dù đã sống cả nghìn năm. Yêu ái cho đứng đầu VIP vậy thôi, chứ riêng lão này tôi xin phép phải gán cho cái danh phản diện ngáo nhất mọi thời đại. Lão có thể mạnh 8/10 điểm, nhưng vì cái ngu cái dại 12/10 điểm thì điểm xuống thẳng còn có 2/10 về độ uy tín của phản diện luôn. Chưa kể đến còn hèn, thấy mỗi cái bông tai đỏ thôi đã xoắn tít cả lên như con nít bị cướp kẹo rồi. Nếu Muzan là ví dụ điển hình của phản diện mạnh nhưng ngu, thì Aizen lại là trường hợp đối lập. Trí tuệ đỉnh cao, quyền lực khủng khiếp và có khả năng thao túng toàn bộ cốt truyện bằng một ánh nhìn. Aizen không cần gào thét như ông chú hết ga, không cần hất nón để thể hiện sự ngông cuồng, càng không cần lâu đài biết xoay như cái lồng hamster để thị uy. Vì thứ hắn điều khiển chính là tâm trí của tất cả nhân vật xung quanh. Một người đàn ông có thể ngồi ung dung uống trà, đọc sách, cười mỉm mà khiến 13 đội hộ vệ tàn nát như cái chợ sau giờ sale. Ngay từ lần đầu tiên, Aizen là định nghĩa sống động của ông anh họ hàng xa của Đức Phật. Hiền lành, trầm tính, nụ cười hiền như giáo viên chủ nhiệm. Nhưng thật ra thì phía sau kính cận, đó chính là một tâm hồn toxic hơn cả Reiatsu của Kenpachi. Aizen không đánh nhau bằng cơ bắp, hắn đánh bằng tâm lý, bằng ảo ảnh, bằng một cái nhếch mép khiến hàng ngàn người tự vấn lương tâm. Hắn thao túng từ hệ thống chính quyền đến tận mạch truyện chính. Nào là giả chết để tạo drama, cosplay hội đồng tối cao để nắm quyền, rồi đột nhiên bay lên trời tuyên bố ta là thượng đế mới. Đấy, đỉnh cao của drama chính là đây chứ đâu. Aizen cực kỳ thông minh, nhưng cái đáng nói là hắn biết mình thông minh và không ngại thể hiện điều đó. Kiểu 100 thằng Muzan chắc vẫn đếch bằng nổi 1/3 cái não của thằng Aizen ấy, dù thằng kia tận 5 não. Tôi nghĩ Aizen mà nhảy vào Kimetsu no Yaiba thì Muzan về vườn sau đúng một tập, có khi chưa hết đoạn giới thiệu thì đã bay màu rồi. Tuy nhiên, cái đáng sợ ở Aizen không chỉ là IQ hay răng Pakuto, mà là cái ngạo mạn vượt ngưỡng vật lý. Hắn không có ai ra gì, từ nhân loại đến thần thánh, thậm chí đến cả Soul King cũng chỉ là cái vật thể kia. Với Aizen, mọi người sinh ra đều để phục tùng hoặc làm nên cho sự vĩ đại của hắn. Nhưng chớ trêu tay, chính sự ngạo mạn đó lại là cái bóp rái hắn.
tóm lại, Aizen không phải kiểu phản diện đáng thương vì quá khứ bi thảm, cũng không phải ác nhân mất trí vì quyền lực. Hắn là người cực kỳ tỉnh táo, cực kỳ lý trí và cũng cực kỳ nguy hiểm. Và hắn thất bại không phải vì kém cỏi, mà vì quá cô độc trong trí tuệ của chính mình. Aizen không cần cảm thông, không cần tha thứ, hắn chỉ cần một cái gương đủ to để ngắm mình, hoặc một đối thủ đủ lớn để khiến hắn không cảm thấy quá lẻ loi. Quả không hổ danh phản diện thông minh não to. Về tên này thì tôi thấy riêng khoản ái kỷ hắn ta phải được 100 điểm trên 10. Nhưng vì mạnh thật, giỏi thật nên cũng... Nói chung là bớt ái kỷ đi tí thì có khi tụi chính diện đã quỳ xuống liếm chân rồi đấy. Makima là minh chứng hùng hồn rằng chỉ cần một ánh mắt và một giọng nói ngọt như mía lùi là đủ để cả fandom quỳ lạy. Makima chỉ cần đứng lên, tóc tai gọn gàng, sơ mi trắng tinh tươm, nhẹ nhàng bảo quỳ. Thế là cả đám nhân vật và cả đám fanboy ngã rạp ra như lúa gặp bão. Makima được xây dựng như một phản diện lý tưởng, thần bí, quyến rũ, đầy quyền lực và không có để lộ cảm xúc. Nhưng cũng chính vì vậy mà cô trở thành kiểu nhân vật có tất cả trừ chiều sâu. Suốt gần nửa bộ truyện, Makima tồn tại như một bóng ma quyền lực, nói ít, làm nhiều và luôn ở trên cao. Vấn đề là càng về sau người ta mới phát hiện ra Makima không hẳn là một phản diện có triết lý sâu sắc. Nói một cách công bằng, Makima là kiểu nhân vật được tác giả dựng lên để trông có vẻ thông minh, quyền lực và đỉnh cao, nhưng chỉ tới một mức độ nhất định. Nửa vời như thể Fujimoto muốn cô vừa là thiên thần vừa là ác quỷ, nhưng lại quên viết thêm 3 chương để lấp đầy mâu thuẫn đó. Kiểu đây sẽ là Sugar Mommy vô tình nhặt bạn về và cho bạn ăn rồi hứa cho bạn sờ rú. Và tất nhiên là thằng Denji đi theo thật. Ngẫm tưởng bà chị sẽ ao trình và dắt thằng Denji như chó. Vậy mà thế éo nào sau đấy ả lại trở thành đứa trẻ thèm khát tình cảm và muốn được sống cùng trên Somen mãi mãi. Rồi từ đang trên cơ thì lại để thằng Denji nó nắm thóp ngược luôn. Và cuối cùng thì đáng buồn cho Denji là vẫn éo được bóp rú bà Sugar Mommy này, nhưng nó được ăn bà. Vâng, đúng nghe đèn, Makima bị giết chết và bị nấu thành đồ ăn cho cún cưng mà ả đã nuôi. Nói chung tôi nghĩ đây xứng đáng là phản diện hiện tượng nổi nhất trong lòng fanboy, chứ cũng không đặc sắc lắm. Tôi không biết xếp sao vì em này không phải là gu tôi lắm. Xinh thì cũng xinh đấy. Tôi thấy fan phân tích mấy cảnh tâm lý của cô này cũng cao siêu, nhưng nói thật là tôi cũng chẳng thấm được gì. Độ khôn của chị cũng phải cỡ Aizen nhưng tự bóp rái bản thân nên tôi đánh giá 8 trên 10 điểm trí tuệ nhé. Mother Isabella hay Mama của trại trẻ Gracefield trong The Promised Neverland là một trong những phản diện nữ được xây dựng cực kỳ tốt trong anime shonen hiện đại. Âm trầm, sâu sắc, nhiều lớp nhân cách, vừa là người mẹ ấm áp, vừa là kẻ canh giữ cánh cổng địa ngục. Nhưng tiếc thay, cô cũng chỉ là nạn nhân của chính bộ truyện mà mình góp phần làm nên sức nặng ban đầu. Một phản diện có tiềm năng trở thành huyền thoại, nhưng lại bị vội vàng cho lui vào hậu trường như một chiếc bóng mờ nhạt. Ngay từ tập đầu tiên, Isabella đã tạo ra một cú tweet mà khó khán giả nào có thể quên được. Người phụ nữ hiền hậu, luôn dịu dàng hát ru các em nhỏ, lại là kẻ dẫn lũ trẻ đến chỗ chết trong vai trò người mẹ giao hàng cho quỷ. Và đáng sợ hơn nữa, cô không hề tỏ ra độc ác. Isabella là phản diện lý tưởng ở chỗ cô không tàn ác vì ham giết chóc mà vì sinh tồn. Cô từng là một trong những đứa trẻ thông minh giống như Emma, Norman và Ray, cũng từng ấp ủ giấc mơ trốn thoát, cũng từng có khát vọng sống tự do, nhưng rồi bị nghiền nát bởi thực tại và hệ thống. Cô chọn sống sót theo cách duy nhất mà xã hội này cho phép, trở thành mẹ để không phải làm thịt. Và điều đó khiến cô trở thành một phản diện đáng buồn hơn là đáng ghét. Đỉnh cao của Isabella là ở sự lạnh lùng đầy cảm xúc. Cô không giết, nhưng cô để mặc. Cô cũng không cản trở bằng vũ lực, mà bằng tình thương bị bóp méo. Đôi mắt u buồn của cô khi lũ trẻ bỏ trốn không chứa sự giận dữ, mà là tiếc nuối cho chính mình và cho giấc mơ mà cô từng có nhưng đã từ bỏ. Đáng lý ra Isabella có thể trở thành phản diện Tragically Grey hoàn hảo, một kẻ ác do xã hội sinh ra, một tấm gương về sự bất lực của lý tưởng khi không có tự do. Nhưng cuối cùng cô bị tẩy trắng hời hợt rồi gộp vào một cái kết vội vàng không kịp để người xem cảm nhận. Dù vậy, đây vẫn là một trong những phản diện mà tôi ấn tượng nhất. Phản diện của sự dịu dàng. Xây dựng 10 trên 10 nhá. Esdeath, nữ tướng khét tiếng của Akame ga Kill, là minh chứng sống cho câu nói vừa đẹp, vừa độc, vừa nóng bỏng, vừa đáng sợ. Sở hữu ngoại hình không chê vào đâu được, tóc dài, mắt sắc lạnh, vóc dáng chuẩn đét như tạc, lại còn mặc quân phục sát người không khác gì bước ra từ giấc mơ hoặc ác mộng của mọi fan anime. Esdeath không chỉ nóng ở ngoại hình mà còn bốc lửa luôn cả khí chất. Cô bước lên chiến trường như một vị thần bằng giá, ra tay tàn độc không chút do dự nhưng lại có thể đỏ mặt ngại ngùng vì cờ rút anh men. Esdeath là một trong số hiếm những phản diện vừa mạnh áp đảo, vừa cục xúc tình cảm. Ở cô tồn tại một sự mâu thuẫn kỳ lạ nhưng vô cùng cuốn hút.
Một bên là tư tưởng kẻ mạnh sinh tồn, kẻ yếu chết đi, kiểu Darwin phiên bản lãnh chúa khát máu. Một bên lại là trái tim rung động kiểu em chỉ muốn nấu ăn cho anh mỗi sáng. Cô có thể giết người không chớp mắt nhưng lại mất ngủ chỉ vì Tatsumi không chịu nhìn mình trìu mến. Esdeath như hóa thành học sinh cấp 3 mới biết yêu khi gặp được một chàng trai phe kháng chiến đang cố gắng giết hết sếp của cổ. Nghe thì tưởng là plot ngôn tình lãng mạn kiểu địch gặp địch hóa thành tình thân, nhưng thực tế thì đây là phiên bản tình yêu kiểu em yêu anh đến phát điên nên em trói anh lại và bắt anh về nhà nấu ăn và thỉnh thoảng giết bạn bè anh chơi nha. Ok không nè? Nói thật là ngu không khác gì con bạn tôi lúc yêu, chỉ đâm đầu vào trai chứ hội đồng quản trị nói gì cũng bỏ ngoài tai hết. Điều khiến Esdeath trở nên đáng nhớ là cô không bị đơn giản hóa như nhiều phản diện nữ gợi cảm bằng độc ác. Cô có lý tưởng, có quá khứ, có logic dù twisted, và cô không bao giờ biện hộ cho hành động của mình. Cô tin vào sức mạnh và chiến đấu tới phút cuối cùng để chứng minh điều đó, dù biết người mình yêu đã đứng ở bên kia chiến tuyến. Esdeath là phản diện nữ nóng bỏng nhất mà ta từng được thấy, không chỉ vì vẻ ngoài mà là vì ngọn lửa bốc lên từ sự mâu thuẫn, quyền lực, khát vọng và trái tim lặng lẽ yêu trong chiến tranh. Xét về độ hot thì tôi thấy em này 10 trên 10. Xét về độ sim ngu thì cứ nghĩ tới lại muốn chửi lây cả con bạn mình luôn. Ngu không hửi được mà. 100 trên 10 về độ ngu. Debut là một cô nàng phản diện nóng bỏng, ngầu lòi, tài giỏi, giết người như ngoé xong vì tình mà ám ảnh. Ủa, alo luôn đó, muốn nộp đơn lên Liên Hợp Quốc vì cú character dev này ghê. Madara Uchiha là một trong những phản diện huyền thoại và phức tạp nhất trong lịch sử anime, đặc biệt là trong vũ trụ Naruto. Ông không chỉ là biểu tượng quyền lực của gia tộc Uchiha mà còn là minh chứng cho bi kịch của một thiên tài bị tha hóa bởi lý tưởng ảo đá. Và rồi, cắn thì cắn nửa viên thôi. Madara sinh ra trong thời kỳ chiến tranh loạn lạc, nơi cái chết là điều thường nhật và lòng hận thù là lẽ sống. Trong thế giới ấy, ông và Hashirama Senju, người bạn thời thơ ấu và cũng là đối thủ số 1 của ông, từng mơ về một tương lai không còn đẫm máu, nơi trẻ em không phải ra trận, nhưng thế giới khắc nghiệt không dung chứa những giấc mơ lý tưởng, và tình bạn của họ bị chôn vùi trong thù hận giữa hai gia tộc. Ông có thể một mình quét sạch ngũ đại Kage, solo cả liên minh nhẫn giả mà không mất một giọt mồ hôi nào, nhưng lại chết vì tin duy nhất một thằng, mà không biết là thằng đó chơi mình từ đầu. Không những vậy còn bị biến thành cái bồn chứa cho Kaguya. Cả cuộc đời Madara là một chuỗi drama đẫm lệ và rất Uchiha đặc trưng. Ông giả chết ăn ké một miếng thịt của người anh em chí cốt để mạnh lên, mở Mangekyo bằng cách nạp VIP em trai. Thế là từ một thằng có lý tưởng xây dựng hòa bình, ông thành đế vương emo, xách lý tưởng đi đập mặt thiên hạ rồi gào lên rằng tao đang tạo ra thiên hạ thái bình cho chúng mày đấy. Ok, nhưng mà nói đi cũng phải nói lại là ông tác giả cúc cặp tình huynh đệ chí cốt nào trong bộ này cũng gây vờ lờ. Và dĩ nhiên, muốn làm phản diện VIP thì phải có đệ tử. Madara lựa đúng một thằng trẻ trâu chưa ra trường, biến nó thành thằng thất tình, rồi tặng cho nó một combo mớ tư tưởng u ám, video giáo dục về thù hận và dụ dỗ nó thành phản diện. Dưới cái tên Madara, ông đã thao túng lịch sử từ bóng tối, dựng nên Obito như một con rối thay thế, truyền đạt toàn bộ lý tưởng và kế hoạch để thực hiện mộng nguyệt nhãn. Đấy, một con rối tạo nên một con rối khác. Với sức mạnh áp đảo của Rinnegan, Sharingan và thập vĩ, Madara vượt qua mọi giới hạn của loài người, đánh bại ngũ Kage, nuốt chửng toàn bộ vĩ thú và trở thành Jinchuriki. Cái chết của Madara là minh chứng hoàn hảo cho chân lý cay đắng. Quá mạnh cũng là một cái tội, vì đến một lúc nào đó tác giả không biết phải giết bạn kiểu gì cho nó hợp lý nữa. Kishimoto đã viết ra một thằng phản diện mạnh đến mức bất khả chiến bại. Và thế là thay vì cho Madara một cái kết xứng tầm, Kishimoto quyết định cho Madara bị đâm lén. Cái chết ấy khiến người xem không khỏi thở dài. Một nhân vật được xây dựng công phu, có chiều sâu, có lý tưởng, có quá khứ bi tráng, có mối quan hệ phức tạp với Hashirama, rốt cuộc lại bị hủy sổ như một con tốt thí. Sự phi lý trong cái chết của Madara không chỉ nằm ở việc quá bất ngờ, mà còn ở việc nó phủi sạch mọi công lao gây dựng hình tượng từ đầu đến cuối. Cứ như thể là Madara là nhân vật trong một game chiến thuật lỗi thời, bị nớp thẳng tay vì mất cân bằng beta. Quả là cái chết lãng xẹt nhất mọi thời đại, khiến fan chỉ muốn đấm tác giả một phát. Tôi tin rằng Kishimoto đã dâng hiến tài năng xây dựng phản diện và nhân vật nữ để đổi lại tài năng viết tình anh em đồng chí không khác gì tình trai gay lọ. Chắc đây sẽ là nhân vật phản diện khiến tôi đau đớn nhất, vì đờ mờ hồi xưa tôi thấy ông ngầu vãi, kiểu ui, kiểu bọn men bán muối chắc rồi. Éo ai ngờ lại chết nhảm thế. Tôi cay ông tác giả một thì cục phân Zetsu 10 nhá. Griffith, cái tên mà chỉ cần thốt ra thôi là đủ khiến cộng đồng fan Berserk muốn phun máu mồm vì tức.
Hắn là phản diện mang cả combo, đẹp như thần tượng, mưu mô như thần chết và đều cáng đến độ không có máy đo độ đều nào đo nổi. Ngay từ khi xuất hiện, Griffith đã là hiện thân của sự hoàn hảo giả tạo. Tóc trắng bạch kim, ánh nhìn mơ mộng, lời nói dịu dàng như ru ngủ. Một hoàng tử anime bước ra từ truyện cổ tích. Nếu chuyện cổ tích đó kết thúc bằng nghi lễ hiến tế máu me, cưỡng hiếp và phản bội cả hội bạn thân, hắn không cần giết ai để trở thành phản diện. Hắn chỉ cần tự tay ném nguyên cái hội diều hâu, những người đã đổ máu vì hắn, chết vì hắn vào miệng lũ quỷ, như thể ném đống rác cuối năm đi cho tiện. Và đó, bạn có thể đẹp, bạn có thể ác, bạn có thể bất cẩn, nhưng bạn không thể nào đĩ như Griffith. Griffith hay như dân mạng thường gọi, đức mẹ diều hâu bán cả linh hồn lẫn cái mông để lên ngôi, là một minh chứng sống cho câu nói giấc mơ càng đẹp thì cái giá phải trả càng lố bịch. Hắn chơi được cả vua lẫn lính, nam lẫn nữ, miễn là giúp hắn tiến gần hơn đến cái gọi là vương quốc của riêng mình. Một vài cảnh hồi tưởng trong manga cho thấy Griffith không ngại bán trinh tít cho một ông hoàng vừa mập vừa râu ria để lấy ngân sách nuôi quân, hay còn bị fandom chế thành meme bán trinh để nạp game. Và giữa tất cả các mối quan hệ chính trị, chiến lược, tình dục kia, chỉ có một cái tên khiến Griffith vỡ cấu trúc thần kinh: Guts. Có thể nói Guts là nhân vật duy nhất khiến Griffith đánh rơi mặt nạ thánh thần để lộ ra cái bản thể đầy lệ thuộc và ghen tuông. Khi Guts bỏ đi, Griffith không chỉ lạc lối, hắn như gái mới thất tình vừa xăm tên người yêu cũ lên ngực, vừa đốt sổ tay viết nhật ký 4 năm liền. Và cái cú sụp đổ ấy lớn đến mức Griffith mất cả kiểm soát, lao đầu vào tình thế tự hủy rồi rơi thẳng xuống đáy xã hội, đúng nghĩa đen lẫn cả nghĩa bóng. Griffith đỉnh, ai cũng phải công nhận, nhưng đó là kiểu đỉnh như một con rắn hổ mang đội lốt thiên nga. Tác giả vẽ hắn quá hoàn hảo đến mức khi hắn lật mặt, cái tát giáng vào mặt fan không phải là một cú bất ngờ mà là một cú đạp thẳng không có cảnh báo trước. Và dù nhiều người vẫn gọi hắn là nhân vật phản diện có chiều sâu, là bi kịch hóa lý tưởng, là minh chứng cho câu nói con đường xuống địa ngục được lát bởi ý định tốt, nhưng fan thì chỉ muốn lát cho hắn vài cục gạch vào mồm thôi. Hắn là nỗi ám ảnh, là lý do khiến Guts gào khóc, là cái tên khiến hàng triệu người xem không thể tha thứ. Và đó, chính vì thế, tôi xin long trọng trao danh hiệu phản diện đĩ nhất, đáng ghét nhất và khốn nạn nhất lịch sử anime manga. Xin lỗi anh em chứ tôi ghét thằng này lắm. Xếp điểm điếm thúi đáng ghét khốn nạn thì tôi cho nó 10.000 điểm trên 10 luôn. Còn lại thì chịu. Frieza, cái tên vừa vang lên là đủ khiến cả vũ trụ Dragon Ball rùng mình. Hắn cũng phải là loại phản diện chỉ biết gào thét, đập phá hay tỏ ra điên loạn. Không, Frieza là hiện thân hoàn hảo của một ác nhân lạnh lùng, cao ngạo, thông minh và tàn độc đến mức từng tế bào trong hắn đều toát ra sự khinh miệt đối với sự sống ngoài chính bản thân hắn. Trong suốt chiều dài lịch sử Dragon Ball, Frieza không chỉ là kẻ thù mạnh mẽ nhất mà Goku từng đối đầu, mà còn là kẻ sống dài nhất, bị tiêu diệt nhiều lần nhất và chịu nhục nhiều nhất. Nhưng bất chấp bao nhiêu thất bại, hắn vẫn luôn quay trở lại, lợi hại hơn xưa. Là hoàng tử của một chủng tộc hùng mạnh không rõ nguồn gốc, một giống loài lang thang chiếm hành tinh bán chúng như món hàng ngoài chợ đen, Frieza được sinh ra đã mang cho mình quyền lực và khát vọng thống trị. Hắn không cần một hành tinh là quê hương để trung thành, bởi cả vũ trụ đã là sân chơi của hắn. Cha hắn King Cold là một bạo chúa không kém, nhưng cũng phải nhường chỗ cho tham vọng tột độ của Frieza. Với hàng trăm hành tinh trong tay, một đội quân thiện chiến và năng lực biến hình khủng, Frieza tự cho mình là đấng tối cao. Frieza không chỉ tàn bạo, hắn còn thích hành hạ con mồi về mặt tâm lý. Cái chết của Krillin chính là chất xúc tác, khiến Goku lần đầu tiên bộc phát sức mạnh huyền thoại, Super Saiyan. Và cũng từ đó, Frieza từ vị thần của cái chết thành con sâu bỏng tay. Hắn bị đánh bại, bị cắt làm đôi, bị hành tinh nuốt chửng và vẫn không chết. Hắn trở lại cho mình dạng Mecha Frieza, đầy kim loại và hận thù, chỉ để bị chém một cách tàn nhẫn bởi Trunks trong vài giây. Một kết thúc nhục nhã? Không hẳn, bởi Frieza không biết từ bỏ. Frieza không phải kiểu phản diện vì lý tưởng hay bi kịch. Hắn đơn giản là ác, theo nghĩa nguyên thủy nhất. Hắn tồn tại để thống trị, để áp đặt nỗi sợ và để khiến người ta run rẩy khi nghe tên hắn. Nhưng chính vì không bị buộc bởi mục đích cao siêu nào, Frieza lại có một sự tự do đáng sợ và sức sống bền bỉ phi thường. Không một kẻ phản diện nào trong Dragon Ball có thể ngẩng đầu sau nhiều lần thất bại như Frieza. Và cũng không ai có thể vừa khiến khán giả phẫn nộ đến mức gào thét, lại vừa vỗ tay thán phục khi hắn trở lại. Mạnh mẽ, kiêu hãnh và cực kỳ nguy hiểm. Frieza không chỉ là một phản diện, hắn là tượng đài, là kẻ từng khiến Goku khốn đốn nhất, là nỗi ám ảnh của cả chủng tộc Saiyan, là con quái vật đẹp đẽ, lạnh lùng và bất diệt nhất mà vũ trụ Dragon Ball từng sản sinh. Nói chung thì đây là trung bình phản diện shonen đời đầu, cũng không có gì nhiều để đánh giá. 7 trên 10 vì đúng công thức nhé.
Trong thế giới phép thuật rực rỡ sắc màu và tình bạn lấp lánh ánh trăng của Sailor Moon, nữ hoàng Berin hiện lên như một biểu tượng phản diện nữ đầu tiên để lại dấu ấn sâu sắc trong lòng khán giả thế hệ 90. Bóng tối quyến rũ của khát vọng quyền lực pha trộn với mối tình tuyệt vọng bị nguyền rủa. Với mái tóc đỏ rực như ngọn lửa u buồn và ánh mắt lạnh lùng giấu kín những hồi ức đau thương, Berin không phải là một phản diện một chiều, mà là bi kịch hóa thân thành bóng tối. Trước khi bóng tối nuốt chửng, bà là một học giả say mê hoàng tử Endymion, nhưng tình cảm không được đáp lại. Khi chứng kiến chàng say đắm công chúa Serenity, trái tim Beryl vốn chỉ đơn giản là khao khát được yêu, vỡ nát và bị nuốt trọn bởi lòng đố kỵ, biến bà thành kẻ hiến dâng linh hồn mình cho nữ hoàng Metalia, một thực thể tà ác cổ xưa đại diện cho năng lượng hắc ám nguyên thủy. Từ đó, Berin trở thành nữ vương của vương quốc bóng tối, dẫn đầu đoàn quân xâm lược mặt trăng, giết chết công chúa Serenity và hoàng tử Endymion, khởi nguồn cho chuỗi bi kịch xuyên kiếp trong Sailor Moon. Sức mạnh của Berin không nằm ở khả năng chiến đấu tay đôi, mà ở sự thao túng. Bà điều khiển 4 Chiteno như những quân cờ để bón rút năng lượng con người, gieo rắc hỗn loạn và từng bước cài bẫy Sailor Guardians. Berin là kiểu phản diện lạnh lùng ra lệnh tử hình cấp dưới mà không hề chớp mắt. Nhưng mỗi cái chết lại góp phần tô đậm sự tàn nhẫn trong cái đẹp vương giả và chút bi thương của bà. Không phải ngẫu nhiên mà cái nhìn đầu tiên vào Berin khiến khán giả vừa ghét vừa tò mò. Bởi bà vừa gợi cảm, vừa bí ẩn, vừa toát lên vẻ u uất của một linh hồn bị giam cầm trong ái tình và quyền lực. Cảm giác bà phản diện nữ nào trong cái list này cũng ngu vì tình. Chả biết nói sao, lại là một sugar mommy 10/10 nhưng trầm cảm vì dai. Trong một thế giới nơi Haki bá vương, năng lực trả quỷ và lý tưởng ngút trời quyết định tất cả, thì có một thằng hề biết bay lơ lửng, nhát chết, chuyên lươn leo, lại nghiễm nhiên trở thành tứ hoàng. Không ai khác ngoài Buggy the Clown, người duy nhất leo lên đỉnh cao One Piece chỉ bằng nhân phẩm và hiểu lầm. Buggy là định nghĩa sống động cho câu nằm không cũng trúng đạn. Xuất hiện như một phản diện tấu hài đầu truyện, bị Luffy đấm bay như ruồi. Hắn tưởng chừng sẽ biến mất mãi mãi. Hắn không mạnh, không đáng sợ, nhưng lại sống dai như đỉa và nhọ ơi là nhọ. Hồi còn là học trò trên tàu Roger, hắn đã ghét cay ghét đắng cái thằng Shanks do lỡ ăn nhầm trả quỷ. Từ đó hắn chính thức bước vào hành trình bị số phận đùa dài, bị nhốt vào Impel Down. Buggy lại vô tình được tù nhân tung hô như thần thánh. Vào đại chiến Marineford, Buggy vô tình lên sóng quốc gia, được quay cận cảnh đang bỏ chạy, chỉ tay 5 ngón chửi tứ hoàng tóc đỏ. Thế là dù chỉ biết khóc và núp, hắn vẫn thu về một đám lính trung thành. Hắn không làm gì, nhưng lịch sử ghi nhận như thể hắn làm tất cả. Buggy không phải kiểu phản diện, hành tung bí hiểm, ý chí sắt đá hay quá khứ đẫm lệ gì cả. Không, hắn là kiểu nhân vật bạn sẽ thấy chạy đầu tiên, quỳ đầu tiên và chối đầu tiên mỗi khi có biến. Mỗi lần gặp nguy hiểm, Buggy bật kỹ năng lăn lộn như lươn, khóc lóc như con nít và thậm chí sẵn sàng xưng là thằng hề vô dụng để xin thả mạng. Mà kỳ lạ thay, nó hiệu quả vãi. Sau đó thì khỏi phải nói rồi. Trong lúc Crocodile và Mihawk toan tính dựng đế chế mới, Buggy bị lôi vào như một con rối truyền thông. Báo chí đưa tin Buggy, thủ lĩnh Cross Guild, thiên tài chiến lược, quái kiệt sống sót giữa hàng loạt thất vũ hải bị truy nã. Chính phủ thế giới sợ quá, dán luôn mác tứ hoàng. Còn dân tình thì hò reo vì họ tin nếu sống sót được đến giờ, chắc chắn hắn có gì đó hoặc hên vãi đạn. Buggy không thắng ai cả, nhưng lại vượt qua tất cả, không bằng Haki mà bằng cái khẩu nghiệp, bằng nước mắt cầu xin và bằng kỹ năng liếm giày đỉnh cao. Trong một thế giới toàn quái vật, hắn là sinh vật duy nhất tồn tại nhờ sự lơ lẹo chính nghĩa. Đối thủ thì mất mạng, đồng minh thì tan rã, còn hắn vẫn trôi nổi ngoài biển. Đây có thể là phản diện nhỏ nhất, nhưng chắc cũng sống dài nhất con mẹ nó luôn. Nhưng nói gì thì nói, riêng về độ hài thì thằng này 10.000 điểm trên 10 nhá. Xuất hiện tập nào là cười nổ tập đấy. Nếu các người đã thành tâm muốn biết thì bọn ta sẵn lòng trả lời. Bọn ta đại diện cho những nhân vật phản diện đầy khả ái và ngây ngất lòng người. Nghe là lại biết thêm về một đám hề. Trong khi các tổ chức phản diện khác thì thi nhau phá hủy thế giới, thống trị loài người hay triệu hồi thần thú diệt chủng, thì team Rocket vẫn cần mẫn bám theo một con chuột vàng suốt N mùa phim. Không ai rõ Giovanni đã tốn bao nhiêu tiền để nuôi 3 cái của nợ này, chỉ biết rằng hiệu suất công việc của họ luôn chạm đáy tuyệt đối. Bao nhiêu lần cải trang, bao nhiêu lần đào hầm, răng bẫy, cosplay thầy giáo, cô giáo, y tá, đầu bếp, MC đài truyền hình người ngoài hành tinh, thậm chí cả Pokemon, tất cả đều chung một kết cục: bị thổi bay bởi tia điện từ Pikachu, trong khi khinh khí cầu nổ tung như pháo hoa Tết Nguyên đán. Nếu có giải doanh nghiệp khởi nghiệp thất bại bền vững nhất, xin gọi tên Team Rocket. Về mặt lý lịch, họ thậm chí rất có tiềm năng. Jesse từng mơ làm ca sĩ,
James xuất thân là thiếu gia nhà giàu, còn Mel học tiếng người chỉ vì tình yêu. Họ từng có lý tưởng, từng có ước mơ, từng có cả tuổi thơ thiếu thốn tình cảm. Team Rocket là một hình mẫu cho lớp lao động nghèo không bằng cấp, không kỹ năng nhưng có tinh thần khởi nghiệp vô hạn. Đáng nói là dù bị đánh bại bao nhiêu lần, bay bao nhiêu lần, đói khát, trắng tay, bị lừa, bị bot ghét, bị Pokemon tẩn, bị con nít chơi khăm vân vân và mây mây, họ vẫn quay lại, vẫn hét: hỡi những kẻ ngu xuẩn hãy nghe đây, đầy khí thế như chưa từng bị xé sấp mặt lở. Cái sự kiên trì đó không phải ai cũng có nhá. Đúng là không bắt được Pikachu, nhưng bắt được tình cảm của cả triệu khán giả toàn cầu. Giovanni mỗi lần nhận báo cáo chắc phải ném ghế vào tường vì không hiểu tại sao ngân sách tổ chức đổ vào 3 cái của nợ này chỉ để bắt Pikachu, và chưa bao giờ làm được. Chưa kể còn phá hoại để lộ bí mật, và đôi khi còn giúp luôn phe chính diện vì nhân cách bộc phát giữa chừng. Và nếu bạn thắc mắc họ sống bằng gì sau từng ấy lần thất bại, thì câu trả lời là niềm tin và hy vọng. Họ là nghệ sĩ đường phố, nhà thiết kế thời trang, kỹ sư công trình ngầm, diễn viên kịch nói, nhà sáng chế, thậm chí là nhà văn tiềm năng nếu chịu ghi chép lại số lần bay màu theo kiểu mỗi lần một phương pháp. Còn nếu có một ngày họ thực sự thành công, thì chắc lúc đó Pokemon cũng kết thúc luôn rồi. Thế nên Team Rocket mãi mãi là bộ ba tấu hài bất tử của thế giới anime. Phản diện, không đáng sợ nhưng đáng yêu và đáng để ngẫm. Là một trong những nhân chứng tuổi thơ của tôi đánh giá nhóm này 10 trên 10 về độ hài, độ đẹp, độ đỉnh. Nhưng về độ uy tín hay làm được việc thì chắc phải âm vô cực con mẹ nó luôn. Nếu có một phản diện nào trong thế giới JoJo's Bizarre Adventure khiến người xem vừa rùng mình, vừa rơi vào chiêm nghiệm triết học, thì chắc chắn đó là Enrico Pucci. Không cần vẻ ngoài cờ bắp hay một nụ cười điên loạn kiểu Dio Brando, Pucci là mẫu phản diện nguy hiểm kiểu khác. Nguy hiểm vì sự tĩnh lặng, vì lý tưởng méo mó được xây trên đức tin, và vì hắn tin rằng mình đang làm điều đúng đắn cho toàn nhân loại. Xuất thân là một cậu bé ngoan đạo, con nhà giàu và có ước mơ thành linh mục. Pucci từng là người tốt, nhưng số phận, thứ hắn tin là lực chi phối vạn vật, đã thử thách hắn bằng cái chết oan nghiệt của người em gái Perla, bi kịch gia đình và sự gặp gỡ định mệnh với Dio. Chính Dio là người gieo mầm chân lý méo mó vào đầu hắn rằng hạnh phúc thực sự là khi con người biết trước và cam chịu số phận của mình. Và Pucci trong cơn tuyệt vọng đã tin đến cái mức biến mình từ người chăn dắt linh hồn thành kẻ thao túng số phận nhân loại. Và như bao giáo chủ điển hình, hắn tin rằng chỉ có mình mới hiểu được chân lý vũ trụ, còn 8 tỷ người còn lại thì nên reset cuộc đời con mẹ nó đi. Từ White Snake, Stan có thể đánh cắp ký ức và sức mạnh của người khác, đến Sea Moon điều khiển trọng lực, và đỉnh cao là Made in Heaven, Stan tăng tốc thời gian đến vô tận. Pucci là minh chứng cho việc sức mạnh đáng sợ nhất không đến từ cơ bắp mà từ ý niệm. Made in Heaven không phá hủy thế giới như các phản diện khác, nó tái tạo lại thực tại, tua nhanh vũ trụ đến một phiên bản mà con người buộc phải chấp nhận mọi bi kịch sẽ xảy ra với họ, bởi vì họ đã biết trước nó. Pucci gọi đó là thiên đường, người khác gọi đó là thảm họa. Điều đáng sợ nhất ở Pucci là hắn không tỏ ra điên, hắn logic, lịch thiệp và đôi lúc còn tử tế với thuộc hạ. Nhưng chính vì thế mà hắn càng trở nên đáng sợ hơn, bởi hắn là hình mẫu của những kẻ tội đồ mang vào bọc thánh nhân, một tên độc tài mang giọng điệu của đấng cứu thế. Hắn không giết người vì thích thú, mà vì tin rằng cái chết của họ là cần thiết cho sự cứu rỗi của cả thế giới. Nếu Dio là biểu tượng của khao khát quyền lực bất chấp tất cả, thì Pucci là đại diện cho mối nguy hiểm từ những niềm tin mù quáng đội lốt công lý. Trong một series đầy ắp những phản diện điên rồ, Pucci nổi bật không phải vì hắn hét to nhất, mà vì hắn thì thầm và vẫn khiến cả thế giới phải run sợ. Về độ mạnh, phải công nhận là stand của tên này bá vở lờ, 100 trên 10 vẫn chưa đủ ấy chứ. Nhưng vẫn còn nhiều thứ khiến hắn ta mãi mãi không thể nổ được bằng hai phản diện huyền thoại của JoJo như Dio và Kira, nên tôi nghĩ sẽ cho hắn khoảng 9 trên 10 đi. Chắc cả lò cũng biết về mối thù của cái kênh này với bộ My Hero Academia rồi. Cũng không tính lôi nó ra làm content tiếp đâu. Nhưng mà ok, chúng ta sẽ cùng đến với phản diện xuyên suốt cả bộ My Hero Academia, Tomura Shigaraki. Nhìn phát biết ngay hàng emo chính hãng, vừa ngứa, vừa ngầu, vừa mạnh, vừa rạch việc. Mặc toàn đồ đen, đầu tóc như ổ rơm bị lốc xoáy, da trắng như chét phấn rôm, mồm lúc nào cũng nhăn nhó kiểu ghét đời, ghét người, ghét luôn cả chó, cả mèo, cả chim, cả cá. Trên người đeo chục cái bàn tay của gia đình, tưởng để dọa người ta, ai ngờ lại khiến người xem chỉ thấy thằng này cần gấp một buổi trị liệu tâm lý. Kiểu nếu không biết thì tôi mà thấy thằng này, tôi sẽ nghĩ nó là một thằng emo vocal một ban nhạc rock, sống với suy nghĩ chẳng đứa nào hiểu bố.
Mà nó đúng là như thế thật. Mỗi tội cái ban nhạc rock của nó, aka liên hiệp ác nhân tập hợp được bao nhiêu thằng, thì về sau từng ấy thằng phản bội nó ngay trước mặt nó. Nghe thôi đã thấy cay vở lờ. Ai bảo nó lại là phản diện trong một cái bộ cú đấm thông não chi thuật với cả sức mạnh tình bạn thế này. Mạnh thì công nhận là mạnh vờ cờ lờ. Sau khi ăn full combo nâng cấp của bác sĩ đồ tể, lại được búp all for one như siêu cấp vô địch, Tomura đập anh hùng như chơi Audition. Chỉ cần chạm nhẹ là tan, đứng gần là giã. Cả đất nước phải họp khẩn vì sợ nó búng tay một cái là Nhật Bản về thời đồ đá. Đến cả Mỹ còn phải cân nhắc đầu hàng. Nghe những thằng emo này sắp cầm đầu G20 tới nơi. Sức mạnh thuộc hàng diệt quốc, lý tưởng thì trông có vẻ to tát, nhưng cuối cùng vẫn bị dằn mặt bởi sức mạnh tình bạn, thông não chi thuật và mấy câu thoại như rút ra từ sách self-help. Đúng vậy, tất cả bị bẻ gãy bởi thằng Deku. Ông tổ ngành thuyết phục phản diện bằng ánh mắt long lanh và giọng điệu đầy yêu thương như bán bảo hiểm để rồi bật khóc như nữ sinh 18 tuổi lần đầu biết yêu. Ok, phải nói là đến đoạn này thì tôi cay vở lờ. Một phản diện mà tôi đánh giá khá cao, cuối cùng lại bị phá hủy với một cái kết như đấm vào mồm character dev của nó. Tomura đáng ra có thể trở thành một ác nhân huyền thoại, nhưng cuối cùng lại giống một thằng giận dỗi bị thế giới bỏ rơi, cố tỏ ra nguy hiểm để được chú ý. Nói chung là tất cả là tạ Deku. Tôi đánh giá Tomura 7/10, còn cái kết của bộ này thì như L/10. Zeke Yeager, kẻ phản diện mang dáng hình thiên tài dở hơi của Attack on Titan, là minh chứng sống động cho việc nhìn ngoại hình học giả xuất chúng các thứ, chứ thật ra là thằng biến thái thích đi chọc chó. Mang danh Titan quái thú, tóc rối như tổ quả, mắt kính trí thức, ném đá như cầu thủ NBA và được trình làng như một chiến lược gia thượng thừa. Zeke khiến fan ngồi gồng mình, tưởng hắn là phiên bản kết hợp giữa Einstein và Tắc Rằng, từ một nhân vật được kỳ vọng sẽ gánh cốt truyện đi lên bằng xương sọ và nếp nhăn trên trán. Zeke lại lao với tốc độ rơi tự do như chỉ số thông minh sau mỗi lần gặp Levi. Zeke thời nhỏ đúng kiểu con nhà người khác, bị bố mẹ nhồi đạo lý vào não đến sắp nổ, học lịch sử từ năm 3 tuổi nhưng chỉ muốn chơi bóng chày. Kết quả là Zeke học xong không thành thiên tài mà thành phản đồ, quay lưng phản cha, bán đứng mẹ. Không dừng lại ở việc bán đứng bố mẹ từ bé, sau này Zeke bán cả nước. Ngoài ra con khỉ còn có thú vui tao nhã là chọc tức Levi, một thú vui nguy hiểm y như việc chơi đá gà với lưỡi dao lam. Biết rõ Levi là đứa thuộc dạng mày nhìn tao thở là tao ... Zeke vẫn thích khiêu khích, trêu ngươi và dăm ba bữa lại chơi trò chạy trốn như mèo giật chuột. Zeke là tổng hòa giữa bi kịch, bệnh hoạn và bất lực. Và đỉnh cao của châm biếm là Zeke chết khi đang mơ mộng về thế giới mới, rồi bị Levi tiễn về nơi không có bất kỳ hình thái sự sống nào luôn. Nhưng điều đáng buồn, hoặc không, là Zeke lại tìm thấy sự khoái lạc từ nhát chém ở Levi. Nên riêng lão này thì chắc chắn phải là lão biến thái nhất cái list này rồi. Combo hèn, sống chó, phản động, biến thái, vân vân đều 100/10, chứ hữu ích thì chắc bằng không. Kiểu để làm nền cho thằng em dai làm bá chủ thế giới thì ông tác giả đã quyết định nớp thằng anh về làm thằng hề múa bên cạnh thằng em ý. God, thực thể phản diện bí ẩn nhất trong One Punch Man, là hình ảnh nghịch lý hoàn hảo giữa cái tên đầy quyền uy và sự hiện diện đầy ám ảnh trong bóng tối. Không ai biết hắn thực sự là gì, một sinh vật vũ trụ, một vị thần đích thực, hay là sự tập hợp của tuyệt vọng, tham vọng và khát khao sức mạnh đến mức méo mó của nhân loại. Hắn không xuất hiện với hào quang chói lọi hay sức mạnh cụ thể. Thay vào đó hắn thì thầm, hắn đề nghị, hắn đưa tay ra và mời gọi. Điều khiến God đáng sợ không nằm ở quyền năng cụ thể mà ở cách hắn thao túng. Hắn không cần bước ra chiến trường như Garo, Boros hay Orochi. Hắn chỉ cần gieo một hạt giống vào tâm trí con người và để họ tự hủy hoại. Khi Homeless Emperor kể rằng mình nhận được ánh sáng từ thần, hắn nghĩ mình được ban sức mạnh để làm bá chủ. Nhưng chỉ một câu nói phản bội, một dấu hiệu bất phục tùng, God lập tức xóa sổ hắn, nhanh chóng, gọn ghẽ, không thương tiếc. Garo cũng từng được hắn ban phúc, biến thành hiện thân của kẻ ác tuyệt đối. Nhưng chỉ cần Garo có ý niệm thoát ra khỏi vòng kiểm soát, God lập tức siết lại sợi xích vô hình bằng cách đòi lại quyền năng. Và chính vì vậy, nếu phải gọi tên thì God xứng đáng với danh hiệu thượng đế của sự tuyệt vọng, phản diện bí ẩn nhất. Một phản diện không cần hiện hình nhưng luôn hiện hữu, một cái tên ngắn nhưng đủ để khiến cả vũ trụ giận người. Về độ bí ẩn hay độ mạnh thì chắc chả phải bàn nữa rồi. God thì làm sao mà yếu được. Cái dở nhất hiện tại chắc chỉ có sự đi xuống của cái cốt truyện này thôi. Dù đều là phản diện,
Những kẻ được mong chờ là sẽ có những màn đánh nhau đình đám và trình diện. Nhưng có kẻ khiến ta giận tóc gáy vì sự tàn nhẫn tuyệt đối. Có kẻ lại khiến ta không thể ghét nổi dù rõ ràng đang làm điều sai trái. Có những phản diện đẹp đến nghẹt thở, và có những tên vừa xuất hiện đã khiến người xem la oai oái. Trời ơi, lại là thằng này. Hoặc thắc mắc là sao phản diện ngu thế này mà chính diện lại mất nhiều thời gian để đánh bại thế? Các bạn nghĩ sao về những phản diện ở trên đây? Hoặc các bạn có những ý kiến khác hay những phản diện nào khác mà tôi chưa bàn đến trong này không? Hãy để lại ý kiến của mình xuống phần bình luận phía dưới nhé. Nếu thấy video này hay, hấp dẫn và muốn xem những video đánh giá về nhiều chủ đề khác tiếp theo thì nhớ like, share và subscribe kênh để không bỏ lỡ bất kỳ một video nào nữa nhé. Và bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong series đánh giá lần sau nhé. He he.